Chào mừng các bạn đã đến với những chuỗi video chia sẻ cách tiết kiệm khi sinh sống ở Nhật Bản. Và vấn đề sử dụng Internet làm sao để tiết kiệm nhất, đó cũng là vấn đề rất nhiều các bạn đang sinh sống ở Nhật quan tâm. Và hôm nay mình xin chia sẻ một loại SIM sử dụng 1 năm hoàn toàn miễn phí, sử dụng Internet không giới hạn và kèm theo gói Kakeo đài, gọi điện miễn phí. Ngoài ra, đang trong thời gian khuyến mại, khi các bạn đăng ký SIM và chỉ với không yên, các bạn đã có thể dinh ngay em Galaxy A7 về tay. Hãy nhanh tay lên, còn chờ gì nữa. Và trước khi bước vào đăng ký SIM, các bạn đừng quên like, chia sẻ video, đăng ký kênh để đón nhận những video bổ ích tiếp theo. Sasuke Hajimemasu. Video lần trước mình đã hướng dẫn cách đăng ký SIM ra cử tên UN Limit 2.0, sử dụng 1 năm hoàn toàn miễn phí. Video lần này mình xin chia sẻ cách đăng ký SIM ra cử tên Unlimit và nhận ngay Galaxy A7. Ưu điểm của loại SIM này là 1 năm sử dụng miễn phí, sử dụng Internet không giới hạn, gọi điện trên ra cử tên link hoàn toàn miễn phí. Ngoài Galaxy A7 thì các bạn có thể chọn ra cử tên mini đang trong thời gian khuyến mại chỉ với 1 Yên. Và bây giờ chúng ta đi vào phần Pointo. Các bạn có thể tham khảo ở đây. Đây là số Pointo chúng ta nhận được khi đăng ký SIM. Và khi chúng ta mua máy thì sẽ được tặng 1.000 Pointo. Tổng cộng là 2.100 Pointo. Ngoài ra khi các bạn nhập ID người giới thiệu sẽ được tặng thêm 2 sen Pointo. ID giới thiệu mình để ở phần mô tả của video. Các bạn nhập vào để nhận 2.000 Pointo. Tổng cộng chúng ta sẽ nhận được là 2.300 Pointo. Pointo thì các bạn có thể dùng để thanh toán khi chúng ta mua hàng ở siêu thị, convini, quán ăn. Mình thì hay dùng để thanh toán khi đi ăn sushi. Để vào trang đăng ký, các bạn chỉ cần nhấp vào đường link mình để dưới phần mô tả video và các bạn sử dụng trình duyệt cốc cốc để tránh gặp lỗi khi đăng ký. Bây giờ chúng ta bước vào đăng ký. Các bạn kích vào đây. Ở phần này chúng ta sẽ chọn màu của máy Galaxy A7. Hiện tại thì có 3 màu. Màu bư rự là màu xanh, màu gô rự độ là màu vàng đồng và màu black cự là màu đen. Rất tiếc là không có màu hồng cho các bạn nữ. Mình cũng thích màu hồng và ghét sự giả dối. Mình sẽ chọn màu đen. Ở đây các bạn chọn Shinki Denwa Bango. Đây là đăng ký số điện thoại mới. Còn các bạn nào muốn giữ lại số điện thoại thì các bạn phải đi xin cái mã MNP. Chúng ta kích vào đây. Và tiếp tục vào đây. Ở đây chúng ta sẽ đăng nhập tài khoản ra cử tên. Bạn nào chưa có tài khoản thì tham khảo. Trên kênh của mình có video hướng dẫn. Login. Nhiều bạn khi đăng ký tài khoản ra cử tên, các bạn chưa nhập cái thông tin cá nhân của các bạn thì nó sẽ ra một cái trang mới. Các bạn điền đầy đủ thông tin địa chỉ, rồi các bạn kiểm tra xem địa chỉ nó chính xác chưa. Và ở đây chúng ta có thể mua bằng Pointo. Mình sẽ mua bằng Pointo. Mình sẽ mua toàn bộ. Bạn nào chưa có thì cứ để nguyên. Rồi các bạn tiếp tục vào đây. Chiêu môn. Bước tiếp theo chúng ta sẽ vào đây. Techuzuki Kanryo này. Susumu.
Đây là Mai ra cử tên mobile đựng. Chúng ta sẽ đăng nhập vào đây để quản lý SIM. Các bạn kích vào giỏ hàng. Đây là thông tin chúng ta đã đăng ký. Các bạn kích vào đây. Kodonai Yode Mushi Kumu. Bạn nào có bằng lái xe thì các bạn chọn bằng lái xe và chụp ảnh hai mặt rõ nét. Mình sẽ chọn là Zairyukado, thẻ ngoại kiều. Chọn mặt trước và mặt sau. Và các bạn kích vào đây. Ở phần này bạn nào mà muốn giữ nguyên số điện thoại thì các bạn sẽ nhập số điện thoại vào đây và làm thủ tục ở những cái phần này. Bạn nào đăng ký mới thì các bạn sẽ kích vào đây. Ở đây chúng ta sẽ có 3 số điện thoại để chọn. Bạn thích số nào thì sẽ chọn số đấy. Sau đó kích tiếp vào đây. Konobango ni suru. Các bạn kích tiếp vào đây. Đây nó sẽ gửi đến cho mình ở cái ngày này. Các bạn có thể chọn Kibo giờ. Bạn có thể chọn buổi sáng, các giờ nào mà các bạn có thể nhận được máy và SIM. Các bạn kích tiếp vào đây. Ở phần này các bạn nhập ID của người giới thiệu để nhận 2.000 Pointo. ID giới thiệu mình để ở phần mô tả video. Các bạn lấy và nhập vào đây. Sau đó kích vào đây. Nó hiện như thế này là được nhá. Rồi các bạn kích tiếp vào đây. Ở phần này mình đã chọn cái thẻ của mình rồi. Credit Card. Các bạn muốn trả qua ngân hàng thì các bạn chọn vào đây. Rồi thêm Kozachuika. Mình sẽ chọn là Yucho. Ngân hàng Yucho. Và tiếp tục vào đây. Tiếp tục vào đây. Đóng nó lại. Và chọn đồng ý. Các bạn nhập số thẻ vào đây. Các bạn điền ngày tháng năm sinh theo như hướng dẫn. Sau đó kích tiếp vào sư sự mự. Các bạn kích tiếp vào sư sự mự.
Ở phần này chúng ta sẽ điền Ansovango, mật khẩu của thẻ. Và tiếp tục sư sưng bự. Các bạn tiếp tục vào đây. Ở đây sẽ hiện lên ngân hàng mà chúng ta đã chọn. Bạn nào chưa có ngân hàng Mutual thì có thể làm như sau. Các bạn vẫn kích vào đây và chọn ngân hàng địa phương. Các bạn kích vào đây. Các bạn xem ngân hàng của các bạn tên của nó đầu tiên là cái gì thì các bạn chọn theo vần này. Đây nó sẽ hiện lên đây. Rồi các bạn lại chọn và tiếp tục các bước như mình hướng dẫn. Và chúng ta tiếp tục vào đây. Chữ ghi ấy. Đây các bạn chọn Daibiki. Và tiếp tục vào đây, chữ ghi ấy. Các bạn tích vào đây. Tích tiếp vào đây. Và cuối cùng tích vào đây. Sau đó chúng ta đồng ý và Moshikomu. Vậy là chúng ta đã hoàn thành bước đăng ký SIM ra cái tên Unlimit 2.0. Bạn nào không làm được hoặc có thắc mắc gì thì các bạn cứ để lại comment bên dưới video. Mình sẽ trả lời các bạn và cần gì hỗ trợ các bạn cứ liên lạc với mình. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại.